Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một công thức làm bánh bao vô cùng đặc biệt. Bánh rất là mềm và xốp, cách làm thì vô cùng đơn giản. Trước tiên mình sẽ đi kích hoạt men trước. Hana cho vào chén nửa muỗng cà phê đường cát, 40ml nước ấm, khuấy đều lên. Men thì Hana sử dụng 4g men khô. Mình cho vào và sau đó khuấy đều, đậy kín lại để khoảng 5 phút cho men nở. Đây là men của Hana sau khi ủ khoảng 5 phút. Mình sẽ tiếp tục cho vào chén men thêm 50ml nước, khuấy đều và để qua một bên. Bột mì thì Hana sử dụng bột mì đa dụng 168g. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có bột mì màu đỏ của Thái Lan thì làm ngon hơn. Nếu ở Việt Nam mình có thể sử dụng bột mì Hoa Ngọc Lan. Sau khi rây bột xong, mình sẽ cho hết chén men vào và cho vào máy nhồi khoảng 5 phút. Sau 5 phút mình sẽ tắt máy và đem bột đi ủ. Trước khi ủ, cô bác, anh chị và các bạn nhớ thoa một ít dầu vào tô. Và đây là bột của Hana sau khi nhồi được khoảng 5 phút. Bột bây giờ không được mịn nhưng mà rất là mềm. Mình sẽ ủ bột nở khoảng gấp 2 hoặc 2,5 lần, tùy theo thời tiết cô bác, anh chị và các bạn ở mà nhanh hay chậm. Trong khi chờ bột nở, mình sẽ đi làm phần nhân. Nhân thì Hana sẽ làm nhân xá xíu. Cho vào tô 240ml nước. Thêm vào 20g dầu hào. 20g nước tương. 40g hắc xì dầu. 1/2 muỗng cà phê muối. 1/2 muỗng cà phê bột ngọt. 100g đường cát. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ đừng bớt đường nha, vì Hana bớt rồi, nhân hơi bị mặn. Và 1/2 muỗng cà phê tiêu. Mình sẽ khuấy đều lên. Hỗn hợp để làm sệt phần nhân thì Hana sử dụng 40g tinh bột bắp và 80ml nước. Mình cũng khuấy đều hỗn hợp này và để qua một bên. Kế tiếp mình sẽ đun nóng 1,5 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, cho vào chảo 20g hành tím sắc lát và phi cho tới khi hành thơm. Sau khi phi hành xong, mình sẽ cho hết phần nước sốt vào và nấu sôi. Khi phần nước sôi thì mình sẽ bỏ hết phần hành tím. Trước khi cho hỗn hợp bột bắp vào, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều lên. Vừa cho vừa khuấy, cho tới khi hỗn hợp trong và sánh đặt lại thì mình tắt bếp. Và mình sẽ để cho phần sốt này thật là nguội. Sau khi phần sốt nguội hoàn toàn, mình sẽ cho vào tô. Thêm vào 180g thịt xá xíu cắt nhỏ và trộn đều lên.
Đây là bột Hana ủ trong lò vi sóng khoảng 50 phút. Bột nở rất là to, có thể gấp 2,5 hoặc gấp 3 phần bột ban đầu. Mình sẽ để phần bột này qua một bên, tiếp tục rây vào cối 56 g bột mì. Thêm vào 50 g đường cát, 1,5 muỗng canh mỡ hoặc là dầu ăn, 25 g lòng trắng trứng gà, 1/4 muỗng cà phê giấm, 1 muỗng canh bột nở. Hỗn hợp bột này cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần nhồi cho tới khi bột được trộn đều. Sau đó mình sẽ cho phần bột ủ lúc nãy vào, tiếp tục nhồi khoảng 10 phút hoặc cho tới khi bột mịn thì mình sẽ tắt máy. Bột sau khi nhồi xong rất là mềm, không có cứng giống như cô bác, anh chị và các bạn từng làm trước đây. Mình sẽ cho một ít bột áo ra bàn, túm tròn khối bột lại. Đây là phần bột của Hana sau khi nhồi 10 phút, bột rất là mịn và rất là mềm dẻo. Và mình sẽ cán dẹp khối bột này ra. Và cuộn tròn khối bột theo chiều dài. Để hai mép bột được dán với nhau, cô bác, anh chị và các bạn nhớ thoa một ít nước. Công thức bột này Hana chia được 8 cái. Công thức nhân thì Hana làm gấp đôi công thức bột. Phần nhân còn dư mình có thể để trong tủ đông để lần sau mình làm tiếp. Vì mỗi lần làm mình chế biến nhân hay lách cách nên Hana làm một lần nhiều. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể chia đôi công thức nhân ra. Phần tạo hình thì cô bác, anh chị và các bạn nhìn theo cách của Hana. Mình chỉ cần cán bột từ ngoài vào, mình đừng có cán mỏng phần trong. Và phần bột cán, cô bác, anh chị và các bạn mình cũng đừng cán mỏng quá. Mình sẽ cán bột có đường kính khoảng 10 tới 11 cm là được. Phần nhân thì Hana sử dụng khoảng 1 muỗng canh. Đây là cách Hana hay sử dụng để bắt bánh bao xá xíu. Mình sẽ ép hai mép bột lại với nhau và chia làm 3 cạnh. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình thích làm theo kiểu thông thường cũng được. Với cách làm này, khi mình hấp xong, phần nhân không bị chảy ra ngoài, mình để cấp đông cũng rất là dễ dàng. Phần này cô bác, anh chị và các bạn nhớ túm kỹ 3 mép bột lại với nhau. Vì nếu mình làm không kỹ một chút, phần này nó sẽ bung ra, thì giống như bánh bao cười mà mình hay thấy, phần nhân sẽ bị chảy ra ngoài. Hana thì Hana không thích như vậy, nên mình làm chặt lại. Tùy theo cô bác, anh chị thích chảy nhân hay là không chảy nha. Phần này không bắt buộc. Trước khi làm bánh, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Sau khi nước sôi, mình sẽ cho xửng bánh lên hấp 12 phút ở lửa lớn. Để hấp bánh bao hay bánh bông lan, Hana thấy xửng hấp bằng tre rất là tốt. Phần mặt bánh lúc nào cũng khô ráo. Đây là bánh của Hana sau khi hấp được 12 phút. Phần bánh rất là mềm và xốp, mình có thể bóp vào, bỏ ra, bánh vẫn không bị biến dạng. Phần nhân thì rất là vừa ăn. Hana thử bớt lại 20 g đường thì phần nhân mặn ăn không ngon, nên cô bác, anh chị và các bạn đừng có bớt đường. Phần vỏ bánh thì rất là ngon, vừa mềm vừa xốp. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ Hana nhé. Hana cảm ơn.
Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nhé. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.